Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ coi Something Tidewater Magic. Cái này thì mình cũng ngán trời. Trời ơi, ít khi chơi được lắm. Xong, bấm chữ hoài mà nó cũng không có đi được luôn mà. Lên lượt này. Em bữa mình giới thiệu rồi nhưng mà do mình xóa video thôi. Đâu xem. Trò này chơi mà chắc mình ngán luôn quá. Nghĩ chơi trò này.